Những sự nhảm nhí của game show Việt Nam. Game show Việt Nam coi đàn ông như món hàng. Game show Việt có rất nhiều format và rating cao, thuộc về những chương trình tìm kiếm những chàng trai hoàn hảo. Nhưng đằng sau cuộc chiến giành cực phẩm thì những khán giả họ nghĩ gì? Những game show, đặc biệt là những show hẹn hò, là món ăn chưa bao giờ hết hot trên các bàn tiệc ở trên truyền hình. Khán giả theo dõi chương trình Người ấy là ai, Quý ông đại chiến, Tình yêu hoàn mỹ, rất thích thú với việc nam thanh nữ tú tụ họp và cùng tìm ra cực phẩm và ghép đôi cho những người đang đi tìm kiếm tình yêu. Nhưng không món ăn nào có thể vừa lòng tất cả những thực khách. Tương tự như vậy thì cũng không ít game show hẹn hò tình cảm khiến khán giả không ưng ý và trọn vẹn. Đàn ông hay là những món hàng? Ngày 4 tháng 8 thì ca sĩ Đức Tuấn đưa ra quan điểm về format show hẹn hò hiện nay. Các anh có thể đẹp trai, thân hình tuyệt mỹ, lãng mạn, giỏi giang trong các lĩnh vực nào đấy, nhưng các anh cũng không phải là những người ông bản lĩnh, chững chạc, đáng tin cậy khi nhận lời đứng đó cho 6-7 người soi mói quần áo, đồng hồ, bông tai, rồi bình phẩm cười cười nói một cách cợt nhả. Và sau cùng thì anh này viết rằng thời buổi này thì những cậu bé vàng có rating cao vẫn tốt hơn những người đàn ông chững chạc và bản lĩnh. Và chia sẻ của Đức Tuấn nhận được rất nhiều bình luận. Nhiều người có cùng quan điểm với anh. Tôi đồng ý với quan điểm của ca sĩ Đức Tuấn. Đàn ông thực sự bản lĩnh chững chạc không tham gia mấy cái chương trình nhí nhố để thiên hạ bình phẩm về đồng hồ, quần áo, đầu tóc của họ, rồi cưa đua cợt nhả. Còn đối với đàn ông có lòng tự trọng thì đó chính là sự xúc phạm. Còn người đàn ông chấp nhận đánh đổi lòng tự trọng của mình để lấy được sự nổi tiếng thì mà thôi, đó là sự lựa chọn của họ. Nhiều khán giả bình luận đưa ra ý kiến. Cuối cùng thì cũng có những người nói lên nỗi lòng của tôi. Thật lòng thì tôi không thể xem được những chương trình mà đàn ông đứng lên chờ đợi để được đánh giá, bình phẩm như những món hàng. Thì ra chẳng phải mình thấy game show này kiểu này không hay một chút nào. Riêng tôi cho rằng hành động như là bình phẩm, xét nét người khác là không văn minh, là những bình luận cùng quan điểm với ca sĩ Đức Tuấn. Ca sĩ Thu Minh cũng bày tỏ quan điểm. Chuyện này thì chị có cùng quan điểm với em. Và bên cạnh đó thì không ít khán giả cho rằng nam ca sĩ quá xét nét, khắt khe với những chương trình giải trí trên sóng truyền hình. Một dân mạng có biệt danh tên là L viết rằng chương trình giải trí đơn giản chỉ là để giải trí, tại sao phải đánh giá bằng góc nhìn nghiêm trọng đến như vậy? Thật sự nếu anh Đức Tuấn có thời gian thì nên tự lo cho công việc của mình, không nên tham gia vào các vấn đề khác. Nhưng người đàn ông bản lĩnh thì cũng không nên dùng mạng xã hội để nhận xét người khác như anh chứ. Đức Tuấn thật là sân si với chương trình, là các bình luận phản đối suy nghĩ của ca sĩ Đức Tuấn trên trang cộng đồng cá nhân của anh. Điều đặc biệt trên các trang cộng đồng, khán giả tranh luận căng thẳng về ý kiến của giọng ca sĩ 40 tuổi Đức Tuấn. Đây không phải là lần đầu tiên khán giả lên tiếng về hình thức người chơi nam bị dàn cast nữ đánh giá như những món hàng. Dân mạng từng đưa ra một số ý kiến trái chiều về cách dàn dựng của Quý ông đại chiến. Một số khán giả lo lắng không hài lòng với những dàn cast nữ như là Linh Dương Lan Ngọc, Hương Giang, Harry Won, Lâm Vĩ Dạ thường tương tác thân mật, tán tỉnh và bình phẩm người chơi nam một cách kém tinh tế và thiếu sang trọng. Và nếu không dàn dựng như vậy thì game show sẽ chết ảo và không có ai xem. Show Người ấy là ai gọi người chơi nam là cực phẩm. Quý ông đại chiến phong cho các chàng trai đến tham dự các show là quý ông. Những cực phẩm hay các quý ông đến với chương trình đều có ngoại hình rất đẹp, chiều cao nổi trội và có profile hồ sơ cá nhân rất hoành tráng. Họ mặc xui bảnh bao, dùng những lời lẽ hành động đẹp đẽ nhất để thu hút sự chú ý của hàng trăm khách mời là nữ, cùng với nhóm bình luận viên là các nghệ sĩ nổi tiếng được mời đến làm ban giám khảo. Về công bằng mà nói thì đây là format hết sức thú vị, rating rất ổn định và lượng khán giả luôn trông đợi từng mùa, cũng cho thấy sức hút lớn của chương trình như thế nào. Và có ý kiến cho rằng các show trên mua format từ chương trình ăn khách nước ngoài nên nghiễm nhiên sẽ được hưởng sức hút từ những bản gốc hay còn gọi là bú phim. Nhưng nhận định này có phần không đúng khi nói về format gốc của Quý ông đại chiến. Và chương trình gốc của Người ấy là ai tại Thái Lan có tên là Romai Krasok, xuất hiện lần đầu vào năm 2016. Trong khi đó thì bản gốc của Quý ông đại chiến đã lên sóng từ những năm 1992, thời điểm khán giả Việt Nam hầu như chưa biết game show truyền hình là cái gì cả. Bản gốc của Quý ông đại chiến có tên là Maman Oman.
được phát trên kênh Star 1 của Đức từ năm 1992 đến năm 1995. Chương trình được bán bản quyền cho 17 quốc gia, trong đó có cả Việt Nam. Tuy nhiên thì các nước từng mua bản quyền chương trình đều đã ngừng phát sóng từ những năm 2000. Riêng phiên bản của Italia kéo dài đến năm 2003. Phiên bản Việt thì lên sóng lần đầu vào năm 2018, chậm hơn so với bản gốc tận 26 năm. Và sau khi các phiên bản quốc tế dừng phát sóng tới gần 2 thập kỷ, thì do khoảng cách thời gian quá dài, thì một số ý kiến cho rằng format hàng trăm cô gái chấm điểm đánh giá về các chàng trai đứng trên sân khấu thì đã rất lỗi thời. Thực tế thì giới trẻ ngày càng nâng cao về nhận thức, về văn minh và bình quyền. Và trong mắt không ít người thì việc để các chàng trai bước lên sân khấu để khách mời đụng chạm, nhận xét, sờ mó, thậm chí là tán tỉnh có phần rất kém văn minh và thiếu văn hóa. Nhận xét thì cũng được, nói đùa một chút thì cũng được, nhưng tôi nghĩ mọi lời nói thì đều nên có giới hạn. Có những tập tôi và bạn bè đều thấy rằng bình luận viên hơi sỗ sàng đụng chạm các nam giới hoặc tán tỉnh theo cách rất kém duyên. Và nếu quy ra một cách rõ ràng thì có thể là quấy rối nhẹ. MH, một khán giả theo dõi chương trình Quý ông Đại Chiến, và người ấy là ai nhận xét. Và trong phiên bản gốc và các phiên bản của Anh, Australia và Mỹ thì 10 thí sinh nam so tài năng về nghệ thuật, khả năng trò chuyện, vóc dáng hay là thẩm mỹ thời trang trên sân khấu. Và kết quả lại được đưa ra sau cùng, sau khi tổng hợp các đánh giá của khán giả nữ ở trường quay. Và trong xuyên suốt cuộc thi thì một mình MC nam dẫn dắt trên sân khấu, dàn người mẫu hoặc các khách mời nữ ở phiên bản của Anh Quốc chỉ xuất hiện để người bị loại xuống hồ nước mà thôi. Và giống như khán giả Việt Nam thì khán giả ở các phiên bản nước ngoài được sắp xếp ngồi khá xa sân khấu và không được tiếp xúc với các nam thí sinh. Và điểm khác biệt lớn nhất giữa phiên bản Việt Nam với các bản quốc tế chính là ban bình luận gồm các nghệ sĩ nữ nổi tiếng. Ban bình luận xuất hiện trong phiên bản Việt Nam được cho là khá nhiều thời lượng để trình diễn, nói chuyện và nhận xét thí sinh nam. Và những hành động, lời nói được cho là kém duyên, hơi sỗ sàng cũng xuất hiện khi ban bình luận tương tác với các thí sinh. Nói về việc thêm ban bình luận gồm vào những nghệ sĩ để vào game show Việt thì một biên kịch game show truyền hình cho biết rằng tâm lý của người Việt thì vốn thích xem những người nổi tiếng. Và tôi cho rằng nếu giữ nguyên format gốc, tức là chỉ có khán giả tương tác với những chàng trai vốn cũng là những người hết sức bình thường, thì chẳng có ai hứng thú xem chương trình. Và chúng tôi bắt buộc phải sửa format, thêm ban bình luận là việc bắt buộc phải làm. Và nếu không dàn dựng như vậy thì game show sẽ chết và chương trình sẽ chẳng có ai xem cả. Biên kịch và đạo diễn nên nhắc nhở các nghệ sĩ tiết chế những hành động của mình. Và tiếp tục trả lời phóng viên thì biên kịch trên cho biết đứng trên góc độ làm nghề thì cô đồng tình với việc thêm thắt các tình huống tán tỉnh, nhận xét hay là trêu đùa, trêu chọc tròn các thí sinh nam trong các chương trình theo mô típ đi tìm cực phẩm. Và cô nói rằng chương trình nào cũng cần phải có rating, cũng cần có yếu tố để hút view. Nhưng đứng trên góc độ khán giả thì tôi cũng cho rằng nhiều lần nghệ sĩ nữ đã diễn hơi quá, và nếu không tinh tế thì khán giả sẽ có ý kiến. Và biên kịch này chia sẻ thêm rằng, tôi lấy ví dụ, nếu bạn nghệ sĩ nữ góp mặt trong ban bình luận, thường giữ thái độ bình ổn, đánh giá công tâm, lịch sự, thì khi bạn bất chợt nhiệt tình thả thính với một thí sinh thì khán giả sẽ hiểu rằng bạn thật sự ấn tượng với những người này. Nhưng nếu tập nào bạn cũng phồ vập như vậy thì hành động này sẽ có thể trở nên rất nhàm chán. Thậm chí người xem cũng biết bạn chỉ đang diễn mà thôi. Và không phải là người chịu trách nhiệm nội dung của chương trình Người ấy là ai hay là Quý ông Đại Chiến, thì Ca cho biết rằng cô chỉ nhận xét trên góc độ quan sát khách quan. Và nếu tôi làm trong ekip của game show này thì tôi sẽ góp ý về việc nghệ sĩ nữ quá phù hợp với các thí sinh nam. Biên kịch, đạo diễn cũng nên nhắc nhở nghệ sĩ tiết chế hành động sao cho vừa hài hước, vừa duyên dáng và vừa đáng yêu. Với chương trình Người ấy là ai hay là Quý ông Đại Chiến là những chương trình nhận được sự ủng hộ lớn của khán giả, thường nằm trong top các game show có rating cao. Phần đông khán giả thích cách trò chuyện dẫn dắt của Trấn Thành cũng như Hương Giang, hai trụ cột chính của chương trình. Và không khó nhận ra cả hai người đều bị ảnh hưởng bởi cách nói chuyện và trêu đùa của Jan Skat người Thái Lan trong bản gốc. Về mặt khách quan mà nói thì khán giả Việt Nam và khán giả Thái Lan thì có gu xem truyền hình không quá chênh lệch nhau. Đây được cho là một phần khiến lý do các chương trình mua format từ Thái Lan rất nổ rợ trên truyền hình của Việt Nam trong khoảng 3 đến 4 năm trở lại đây. Nhưng mặt khác thì vẫn rất nhiều khán giả không hợp và yêu thích cách đùa giỡn tương tác theo kiểu Thái Lan
Điển hình là trong chương trình Người ấy là ai. Tôi có thể xem phim Thái, nhưng show truyền hình của nước bạn có cách nói đùa và phản ứng rất lố, và khi đọc Việt sắt thì đôi khi thấy rất nhảm nhí và vô duyên. Khán giả MH tiếp tục đưa ra quan điểm của mình, và vị khán giả này nói thêm rằng chưa nói về việc trêu đùa không hợp với gu, nhưng chính những game show chương trình Người ấy là ai cũng có những phần mà khách mời MC tương tác với thí sinh nam hơi vô duyên và quá đà. Đôi khi tôi quên mất chương trình có nhân vật nữ chính, bởi chiêu trò tán tỉnh trêu đùa của khách mời đã lấn át hết sự chú ý của chương trình rồi. Và nói về những chương trình đi tìm cực phẩm và là trò đùa tán tỉnh của các ngôi sao nữ, thì người dùng mạng cũng chia sẻ quan điểm trên trang cá nhân. Game show bây giờ dàn dựng theo hướng hút view để kiếm tiền là chiêu trò của giải trí. Ekip sản xuất thì không biết nhiều người đang bị béo phì tinh thần vì những món ăn thừa chất đến như vậy.